Nhớ đừng quên đăng ký kênh Bet Bóng Đá. Tôi rất vui và xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ. Vệ đội trưởng Therathon Buonmathan của Thái Lan bày tỏ sự tự tin trước thềm trận đấu gặp Indonesia. Nghe nội dung bài viết ngày 26 tháng 12, đội tuyển Thái Lan đã có trận thắng 4-0 trước Philippines, từ đó vươn lên dẫn đầu bảng A. Đoàn quân của huấn luyện viên Mano Polking thể hiện lối chơi đẳng cấp khi có được bàn thắng ngay từ phút thi đấu thứ 3, sau đó họ liên tục có thêm bàn thắng và kết thúc trận đấu với kết quả mỹ mãn. Phát biểu sau trận đấu, hậu vệ đội trưởng Therathon Buonmathan cho biết toàn đội đã sẵn sàng cho trận gặp đội tuyển Indonesia. Trận gặp Indonesia là thử thách lớn nhất đối với chúng tôi, tuy vậy chúng tôi không quan tâm sẽ gặp ai. Đội tuyển Thái Lan sẽ chơi theo phong cách của mình bất kể đối thủ là ai. Therathon Buonmathan tự tin trước Indonesia ở giải đấu năm nay. Thái Lan không có được đội hình mạnh nhất khi Chanathip Songkrasin từ chối hội quân trước đó, dù vậy bầy voi chiến vẫn đặt mục tiêu vào chơi tại trận chung kết và bảo vệ chức vô địch đã giành được ở giải năm ngoài. Hậu vệ đội trưởng mong người hâm mộ Thái Lan vẫn sẽ ủng hộ đội bóng. Sức mạnh của người hâm mộ sẽ giúp chúng tôi bước về phía trước. Bài liên quan video đối thủ đội tuyển Việt Nam bị loại khỏi AFF Cup 2022. Báo Malaysia sợ huấn luyện viên Park chơi chiêu tại AFF Cup 2022. Bên cạnh đó, Therathon Buonmathan cũng tiết lộ thêm về tình hình toàn đội trong thời điểm hiện tại. Phòng thay đồ của chúng tôi có bầu không khí rất tốt, dù tôi biết nhiều người nghĩ rằng chúng tôi không ổn. Tôi nghĩ rằng tinh thần đồng đội sẽ giúp chúng tôi thăng hoa. Phát biểu sau trận, huấn luyện viên Mano Polking cho biết hôm qua không phải là một trận đấu dễ dàng. Chúng tôi sẽ làm việc lại để kiểm tra tình hình của các cầu thủ. Nhiều người đã thi đấu trong 2 trận liên tiếp, họ sẽ được hồi phục để sẵn sàng cho trận gặp Indonesia. Trận đấu giữa Indonesia và Thái Lan tại AFF Cup 2022 sẽ diễn ra vào lúc 16 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12 ở bảng A. Hai đội bóng này đang là ứng cử viên sáng giá nhất cho tấm vé đi tiếp đang đá AFF Cup. Quang Hải nhận tin buồn từ Pháp Hili Thái Lan với Philippines. Nguồn FPT Play. Đội tuyển Thái Lan đang ngồi trên đống lửa với tình trạng của ngôi sao số 1 Therathon Buonmathan sau trận đấu với Philippines tại AFF Cup 2022. Nghe nội dung bài viết. Hili Thái Lan 4-0 Philippines. Bảng A. AFF Cup 2022 đang là các nhà đương kim vô địch AFF Cup. Đội tuyển Thái Lan được xem là ứng cử viên hàng đầu cho một tấm vé đi tiếp vào bán kết. Trên thực tế, đoàn quân của huấn luyện viên Mano Polking đã thể hiện được một phong độ ấn tượng sau 2 trận đấu đầu tiên ở ngày ra quân. Những chú voi chiến dễ dàng đè bẹp Brunei với tỷ số 5-0. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng đây chưa phải là đối thủ xứng tầm với đội tuyển Thái Lan. Sau khi không phải thi đấu ở lượt trận thứ 2, đội tuyển Thái Lan đụng độ với một đối thủ khó chịu hơn là Philippines. Dẫu vậy, Giang Gia và các đồng đội vẫn có được một thế trận lấn lướt trước đối thủ và giành được chiến thắng với tỷ số 4-0. Đáng chú ý, ở hiệp thi đấu thứ 2, huấn luyện viên Mano Polking đã lần lượt rút những trụ cột ra để giữ sức cho trận đấu quan trọng gặp Indonesia. Thế nhưng, ngôi sao số 1 của đội bóng này là Therathon vẫn phải gồng mình thi đấu đến những giây cuối cùng. Ở phút bù giờ thứ 4 của trận đấu, thủ quân của đội tuyển Thái Lan bất ngờ gặp phải chấn thương và đau đớn nằm sân. Sau đó, anh phải nhờ đến sự trợ giúp của các bác sĩ và rời sân bằng cáng. Đội trưởng của đội tuyển Thái Lan đau đớn rời sân bằng cáng. Hình ảnh Therathon rời sân bằng cáng khiến người hâm mộ không khỏi lo lắng khi phía trước là trận đại chiến với đội tuyển Indonesia. Bên cạnh đó, không ít người đã lên tiếng thắc mắc về việc ông Polking không rút cầu thủ thuộc biên chế Buriram United ra khỏi sân khi thế trận đã an bài với việc Chanathip không tham dự AFF Cup 2022. Hậu vệ trái sinh năm 1990 được xem là ngôi sao sáng nhất và là niềm hy vọng lớn nhất của người Thái hiện tại. Tình trạng chấn thương của đội trưởng đội tuyển Thái Lan vẫn chưa được tiết lộ. Mặc dù vậy, những chú voi chiến lại đang có được lợi thế nhất định trong cuộc đua giành lấy tấm vé đi tiếp khi có được 6 điểm tuyệt đối sau 2 trận đầu tiên đánh bại đội bóng tí hon. Indonesia vượt mặt Thái Lan tại AFF Cup 2022. Cựu huấn luyện viên đội tuyển Việt Nam Phan Thanh Hùng khẳng định đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo hiện là đội bóng mạnh nhất Đông Nam Á, hơn cả Thái Lan và nhiều đối thủ khác. Việt Nam thắng đậm Malaysia trong trận cầu có 2 thẻ đỏ. Đội tuyển Việt Nam mới thi đấu 2 trận, thắng Lào 6-0 và thắng Malaysia 3-0, nhưng chỉ cần qua 2 trận đấu này,
Giới chuyên môn trong nước đã sớm có đánh giá về sức mạnh trong tay đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo. Cựu huấn luyện viên đội tuyển Việt Nam, từng tham dự AFF Cup 2012, ông Phan Thanh Hùng, nói: Đội tuyển Việt Nam năm nay còn mạnh hơn nhiều so với chính chúng ta ở các kỳ giải trước đây. Tôi cho rằng Việt Nam là đội mạnh nhất AFF Cup 2022, mạnh hơn phần còn lại của giải đấu. Huấn luyện viên Phan Thanh Hùng phân tích những điểm mạnh của đội tuyển Việt Nam so với phần còn lại của Đông Nam Á, Ảnh Hải Long. Về cụ thể, vị cựu huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam phân tích: lực lượng của đội tuyển Việt Nam tham dự AFF Cup 2022 rất đều, mạnh từ hàng công đến hàng thủ trên hàng tấn công. Ngoài Tiến Linh vẫn giữ được phong độ cao, chúng ta có thêm Nguyễn Văn Quyết và Phạm Tuấn Hải, đều là các chân sút tốt. Ở hàng phòng ngự, so với giải đấu năm ngoái, đội hiện có thêm thủ môn Đặng Văn Lâm và hậu vệ trái Đoàn Văn Hậu. Hàng thủ của đội tuyển Việt Nam rất dày về nhân sự. Huấn luyện viên Phan Thanh Hùng phân tích thêm. Ở AFF Cup 2020, cánh trái của đội tuyển Việt Nam do Nguyễn Phong Hồng Duy trấn giữ không mạnh. Chính Hồng Duy là người mắc lỗi sơ đẳng, trượt chân ngã trong tình huống phản công thoáng của đội Thái Lan, khi bóng vẫn đang trong tầm kiểm soát của cầu thủ này, dẫn đến bàn mở tỷ số của Thái Lan trước. Tuyển Việt Nam ở trận bán kết lượt đi, bàn thắng mấu chốt dẫn đến chiến thắng chung cuộc của Thái Lan. Hiện giờ, nhược điểm nơi cánh trái đã được khắc phục với sự có mặt của Đoàn Văn Hậu, hậu vệ trái hay nhất bóng đá Việt Nam từ khoảng năm 2018 đến giờ. Không chỉ có cánh trái, cánh phải của đội tuyển Việt Nam cũng mạnh hơn, dẫn đến sự đồng đều và cân đối giữa hai hành lang của đội tuyển. Đội tuyển Việt Nam hiện nay rất đồng đều, huấn luyện viên Phan Thanh Hùng bình luận: năm ngoái, người thường xuyên đá chính ở vị trí hậu vệ phải là Vũ Văn Thanh. Năm nay, suất chính thức thuộc về Hồ Tấn Tài. So với Vũ Văn Thanh, Hồ Tấn Tài hiện hay hơn, toàn diện hơn, cả công lẫn thủ đều tốt hơn. Cũng so với năm ngoái, tại AFF Cup 2022, đội tuyển Việt Nam hiện đang sở hữu một Nguyễn Hoàng Đức hay hơn lúc nào hết. Cầu thủ này đang bước vào độ chín của sự nghiệp nên cậu ấy chơi hay hơn chính mình các năm trước, vị cựu huấn luyện viên đội tuyển Việt Nam khẳng định. Theo huấn luyện viên Phan Thanh Hùng, so với phần còn lại của AFF Cup 2022 và của Đông Nam Á, đội tuyển Việt Nam quá mạnh, thậm chí không có đội nào ở giải năm nay sở hữu lực lượng đồng đều như đội tuyển Việt Nam. Ông Hùng đánh giá. Malaysia thấy rõ là cầu thủ còn thiếu kinh nghiệm, so với cầu thủ Việt Nam rất dày dặn và giàu bản lĩnh. Về Thái Lan, tôi chưa xem họ thi đấu nhiều ở AFF Cup 2022, nhưng thật ra những cầu thủ tấn công giỏi nhất của Thái Lan hiện đang ở nước ngoài, không thể về khoác áo đội tuyển đáng kể như Chanathip Songachin, Supachok Sarachat, đang ở Nhật Bản. Trong lứa cầu thủ kế cận của bóng đá Thái Lan, tôi cũng chưa thấy nhân tố mới quá nổi bật, Indonesia cũng vậy. Còn về đội tuyển Việt Nam, Quang Hải đã góp mặt ở giải năm nay, sau khi cậu ấy trở về từ châu Âu. Điều đó có nghĩa rằng tất cả những cầu thủ tốt nhất, giỏi nhất của bóng đá Việt Nam đều đã hiện diện tại AFF Cup 2022 cả rồi, huấn luyện viên Phan Thanh Hùng khẳng định. Huấn luyện viên Shin Tae-jong đã có những nhận định bất ngờ trước thềm trận chung kết sớm của bảng AFF Cup 2022 với đội tuyển Thái Lan. Ngay nội dung bài viết: Hilly Indonesia 7-0 Brunei bảng AFF Cup 2022. Cả đội tuyển Thái Lan và đội tuyển Indonesia đều đang thể hiện được sức mạnh ấn tượng tại AFF Cup 2022. Trong khi Thái Lan lần lượt đánh bại Brunei và Philippines với những tỷ số cách biệt thì Indonesia cũng có được 6 điểm trọn vẹn sau 2 trận đã đấu. Điều này là hoàn toàn dễ hiểu khi hai đội bóng kể trên được xem là những ứng cử viên hàng đầu cho chức vô địch ở lượt trận thứ 4 bảng A. Thái Lan và Indonesia sẽ đụng độ với nhau. Đây được xem là trận chung kết sớm của bảng đấu. Đội bóng nào có được 3 điểm nhiều khả năng sẽ đi tiếp với ngôi đầu bảng. Trong buổi họp báo trước trận đấu, huấn luyện viên Shin Tae-jong không ngần ngại dành lời khen cho đối thủ. Như mọi người đã biết, Thái Lan là đội hay nhất Đông Nam Á, chắc chắn quan điểm của những người khác cũng vậy. 3 ngày, các đội bóng sẽ phải thi đấu một trận nên việc duy trì thể trạng của các cầu thủ là rất quan trọng. Thái Lan cũng vậy khi họ phải di chuyển xa như chúng tôi, những người vừa trở về từ Malaysia. Huấn luyện viên Shin Tae-jong và huấn luyện viên Mano Pouking thân thiết trong buổi họp báo. Ảnh Bola theo huấn luyện viên Shin Tae-jong. Lịch trình di chuyển dày đặc tới các địa điểm thi đấu ảnh hưởng không nhỏ tới các cầu thủ Indonesia. Thật vậy, có những yếu tố bên ngoài ảnh hưởng đến hiệu suất của tất cả các đội, đó là điều gây khó khăn cho chúng tôi, nhưng tôi vẫn sẽ cùng toàn đội chuẩn bị tốt nhất có thể, để có thể có một trận đấu tốt.
Sau trận đấu gặp đội tuyển Thái Lan, Indonesia sẽ còn một trận quan trọng nữa gặp Philippines ở lượt trận cuối cùng, trong khi đó những chú voi chiến sẽ đụng độ với Campuchia nếu không có bất ngờ nào xảy ra. Nhiều khả năng Indonesia và Thái Lan sẽ dắt tay nhau vào bán kết trước đó. Tại AFF Cup 2021, hai đội bóng này đã lọt vào trận chung kết. Thầy trò huấn luyện viên Mano Pouking là những người được hưởng niềm vui cuối cùng khi đánh bại đối thủ sau hai lượt trận quá chủ quan. Đội tuyển Thái Lan nhận cái kết đắng tại AFF Cup 2022. Báo Thái nói về vũ khí bí mật của huấn luyện viên Park Hang-seo tại AFF Cup 2022, tờ Siam Sport, Thái Lan hết lời ca ngợi hậu vệ Hồ Tấn Tài của đội tuyển Việt Nam sau màn trình diễn ấn tượng trước Lào. Hậu vệ Hồ Tấn Tài đã có trận đấu xuất sắc khi ghi một bàn và góp công lớn giúp đội tuyển Việt Nam giữ sạch lưới trong trận ra quân AFF Cup 2022 gặp Lào. Sau trận đấu này, ngôi sao của đoàn quân áo đỏ đã nhận được rất nhiều lời khen từ tờ Siam Sport. Tấn Tài chính là hậu vệ cánh phải xuất sắc nhất tại V-League mùa giải vừa qua. Cầu thủ này ra mắt đội tuyển quốc gia vào năm 2021 và không ngừng thể hiện phong độ tốt. Lúc này, anh là nhân tố quan trọng của đội tuyển Việt Nam, tờ báo Thái Lan viết. Ở V-League 2022, ngôi sao sinh năm 1997 đã ghi được 5 bàn thắng và góp công lớn giúp Bình Định cán đích thứ 3 trên bảng xếp hạng. Trong những năm gần đây, Tấn Tài luôn là sự lựa chọn hàng đầu của huấn luyện viên Park Hang-seo cho vị trí hậu vệ phải. Với nguồn thể lực dồi dào, cầu thủ quê Bình Định thường có xu hướng chơi dâng cao. Tuy nhiên, anh cũng lui về rất nhanh mỗi khi đối thủ phản công. Cầu thủ này xuất sắc trong cả tấn công lẫn phòng ngự, nền tảng thể lực sung mãn giúp anh được đánh giá cao. Hậu vệ sinh năm 1997 có thể di chuyển liên tục và không cảm thấy mệt mỏi trong cả trận. Tấn Tài là nhân tố tiềm ẩn nguy hiểm và anh luôn biết cách để xuyên thủng hàng phòng ngự đối thủ. Trong trận đấu với Lào, anh đã ghi được một bàn thắng và giúp Việt Nam giữ sạch lưới. Tờ Siam Sport tiếp tục. Thông tin liên quan, hiện đội tuyển Việt Nam đã trở lại tập luyện để chuẩn bị cho cuộc so tài với Malaysia tại lượt trận thứ 2 bảng BAFF Cup 2022. Theo lịch, trận đấu trên sẽ diễn ra vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12 trên sân vận động Mỹ Đình. Nhớ đừng quên đăng ký kênh Bet Bóng Đá. Tôi rất vui và xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ.